Xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho mọi người những cảm nhận và hiểu biết của mình về việc du học Mỹ. Thì nhiều người có bảo rằng Mỹ như thiên đường vậy á, nhưng mà thật sự nó có phải thiên đường không? Thì theo cái cảm nhận của mình, Mỹ sẽ chỉ là thiên đường khi mà mọi người biết cách làm nó trở nên thiên đường. Và Mỹ cũng chỉ thật sự sướng khi mà mọi người trải qua được những cái khó khăn ban đầu của nó. Thì hôm nay mình muốn chia sẻ với mọi người những khó khăn ban đầu khi mà mình mới qua đây. Đầu tiên đó chính là tài chính. Tài chính là một vấn đề khá là quan trọng mà mọi người phải cân nhắc trước khi quyết định qua Mỹ du học. Vì học ở bên Mỹ đối với du học sinh là một cái khoản khá là cao. Thì mùa đầu tiên mình trả, ví dụ cho bang của mình thôi, tại vì mỗi bang đều có chi phí tiền khác nhau nên mình không có thể nói hoàn toàn đúng được. Thì bang của mình là mình đi nha, mùa đầu tiên mình trả là khoảng tầm 7.000 đô. Thì bạn của mình là người dân định cư ở đây thì họ chỉ trả có 2.000 đô thôi, mặc dù lấy lớp giống nhau. Thì đây có thể là một ví dụ nhỏ để cho mọi người so sánh cái sự khác nhau giữa dân định cư và du học sinh như tụi mình. Thì ngoài cái việc mà tiền học đó ra thì chi phí sống là một cái vấn đề cũng khá là cần được quan tâm. Tại vì tiền ăn, tiền uống, tiền nhà thuê, rồi tiền điện, tiền này nọ. Tại vì có những bạn rất là may mắn khi qua đây họ có người thân, nhưng mà người thân ở bên này họ chỉ giúp cho các bạn thời gian đầu thôi. Tại vì mỗi người đều phải có một cuộc sống riêng, họ sẽ lo cho cuộc sống của họ, họ bận rộn đi làm với cuộc sống của họ. Nên là cũng khá là ngại nếu như các bạn nhờ thường xuyên. Nên điều tốt nhất là mọi người hãy ráng tự lập sớm khi mà có thể. Khi mà mới qua đây rồi mình sẽ rất là bỡ ngỡ, nên họ sẽ giúp mình một thời gian đầu thôi, về sau mình phải tự lo hết. Mình cũng vậy, mình khá là ngại khi nhờ, nên là mình phải tự lo. Mình qua đây chỉ có 4 năm thôi, không quá ngắn cũng không quá dài, thì mình đã di chuyển được 3-4 nơi rồi, chứ mình không có dám nhờ phiền người nhà của mình, nên mình phải tự lo hết. Thì cái nơi đầu tiên mà mình ở thì là nếu mà thuê nguyên cả cái lầu của họ, cái tầng của họ bao gồm 2 căn phòng ngủ, một phòng bếp và một phòng tắm. Không có máy điện, không có máy giặt, không có máy sấy nha. Mình phải tự ra ngoài mình đặt dịch vụ riêng. Thì là 800 đô một tháng bao điện nước luôn. Nhưng mà nếu mà mình thuê riêng á, mình chỉ có một người thôi mà không có bạn để share, thì mình thuê riêng thì là 450 một phòng. Thì hồi đấy là mình thuê riêng 450 một phòng. Mình tự giặt đồ thì mình phải tự bê thùng đồ của mình đi ra ngoài rồi mình giặt mình sấy, chứ họ không có ở đấy. Còn tiền ăn bên này thì cũng không bao nhiêu nếu mà mọi người tự đi chợ về rồi nấu. Tại vì nếu mà để đi ra ngoài ăn thì nó cũng khá là cao đối với một đứa du học sinh không thể đi làm bên này. Có phải chăng đi làm thì cũng là làm trong trường, thì họ trả lương cũng không có cao, thật sự không có cao, rất là thấp. Nên là mình tự đi chợ và nấu ăn thì sẽ tiết kiệm được rất là nhiều phần chi phí nấu ăn. Vấn đề thứ hai là nỗi nhớ nhà, cô đơn. Thật sự mà nói thì khi mà năm đầu tiên qua đây á, là ba mẹ dắt mình qua đây. Ba mẹ dắt mình qua đây năm đầu tiên để giúp đỡ mình thời gian đầu. Thì mặc dù đi cùng với bố mẹ tới sân bay Mỹ, mình khóc. Mình đã khóc khi vừa đặt chân tới sân bay của Mỹ luôn. Tại vì mình cảm nhận trời ơi, xa một cái nửa vòng trái đất rồi, sau này bố mẹ về rồi thì sao? Tại vì lúc ở Việt Nam mình nghĩ chắc không sao đâu, có gì thì mình một năm mình về một lần mà, đâu có gì đâu mà mình phải sợ. Tại vì mình ở dưới quê, mình cũng lên Sài Gòn rồi vài tuần mình về thăm gia đình, mình thấy rất là bình thường. Nhưng mà khi mà qua Mỹ rồi thì hoàn toàn khác luôn. Xong rồi những dịp lễ nè, Tết nè, Noel nè, bình thường là mình quây quần với gia đình hoặc là mình đi chơi bạn bè. Mà qua đây trời ơi, không bạn bè, không gia đình, đi học đi về, đi học đi về. Thời gian đầu khá là khó khăn luôn, và mình chỉ muốn xin về Việt Nam thôi, không muốn bên này nó lúc nào cũng khóc hết trơn à. Nhưng mà bây giờ thì đỡ hơn rồi. Bây giờ thì quen hơn với cuộc sống bên này rồi, nên là không còn bị ướt như lúc mới qua nữa. Thì đấy là hai cái vấn đề đầu tiên. Còn vấn đề những cái khó khăn giống như là môi trường bên này cực kỳ sạch luôn. Bên này rất là môi trường rất là thoải mái, rất là thoáng và sạch luôn. Hồi xưa lúc mà mình ở Việt Nam, mình về Việt Nam á, mình đợt vừa rồi luôn, mình về Việt Nam mình chỉ ở trong nhà cả ngày, từ sáng đó mình ở trong nhà không bước ra ngoài đường luôn. Mà tối mình tẩy trang phải cần 2 miếng, ít nhất là 2 miếng mới sạch được cái mặt mình tẩy trang thôi nha. Nhưng mà qua bên này mặc dù mình đi ra ngoài đường cả ngày luôn,
Mà về tại trời ơi không, kiểu như có chút xíu mà không có phải là quá dơ như bên Việt Nam luôn. Nên mình cảm thấy rất là thích bên này bởi vì môi trường là vậy. Ngoài cái việc môi trường đấy ra thì cái cách cư xử bên này á, kiểu như họ hai từ xin lỗi và cảm ơn họ dùng thường xuyên như không có gì luôn. Ở bên Việt Nam rất ít khi mình, điển hình là mình rất ít khi dùng những từ đấy. Khi nào mình cảm thấy mình thật sự có lỗi thì mình mới xin lỗi. Còn khi qua bên này ha, ví dụ mình đụng người ta đi, mình xin lỗi, người ta cũng xin lỗi mình, hai người đều xin lỗi mặc dù họ biết không phải lỗi của họ nhưng mà họ vẫn xin lỗi. Đấy là một cái điều mà mình rất là thích. Mình chỉ nói một ví dụ đụng nhẹ thôi chứ không phải là cố tình hay gì, thì họ rất là, mình rất là thích cái cách cư xử bên này là như vậy. Thì ngoài cái vấn đề đấy ra, phương tiện giao thông đi lại cũng rất là quan trọng. Bởi khi mới qua thì mọi người ngoài đi bộ thì mọi người xe bus hoặc là mấy cái subway rất là tiện luôn. Nhưng mà không phải bang nào cũng có. Giống như bên bang Cali, theo mình được nghe kể lại thì họ có một vài chuyến xe bus nhưng mà phải 3-4 tiếng hay là mấy tiếng nó mới có một chuyến chứ không phải có thường xuyên. Một cái rất là may mắn cho mình là bang mình ở thì có rất là nhiều xe bus cũng như subway. Họ thay đổi tầm 15 đến 20 phút là có một chuyến rồi nên là rất là may mắn luôn. Nên là trước khi các bạn chọn bang hoặc cũng như chọn trường học để qua Mỹ du học á, thì mọi người hãy cân nhắc kỹ giữa chi phí sống và cũng như là phương tiện đi lại. Hai cái vấn đề này khá là quan trọng cho mọi người khi mà mới qua đây. Thì đó, còn một điều nữa, tức là khi mà mọi người qua đây không đối với một đứa lười học như mình thì tiếng Anh khi mới qua đây mình nghe không có hiểu một cái gì hết. Thật sự không hiểu một cái gì hết, bởi vì Việt Nam mình không có học, mình rất là lười học luôn. Nên là mấy ngày đầu đi học không có bạn luôn, thật sự là không có bạn đi học thì thầy cô nói rất là nhanh, mình không có nghe, không có hiểu được. Người ta học bình thường là 1, mình thì phải học 10. Nên là vấn đề tiếng Anh cũng rất là vấn đề được mọi người quan tâm. Nên là các bạn nào mà đã siêng học tiếng Anh từ trước rồi thì là một lợi thế cho mọi người ha. Thì còn một vấn đề rất là tế nhị cho các bạn gái, đó chính là bên Mỹ rất là dễ tăng cân. Mọi người đừng có ý là cơ thể tao tại người gầy hoặc là không có mập được đâu nên là không có sao, cứ thêm ăn, không có vậy đâu. Hồi xưa mình ở Việt Nam á, 38 đến 39 là cao nhất mà mình có thể đạt được rồi. Mình lên mẹ mình bảo mình lên 40 là mẹ mình chắc mừng, có mở tiệc ăn mừng luôn, tại vì mình khá là gầy, không thể nào cái rồi. Dù ở Việt Nam mình ăn đêm, ăn đồ ăn vặt nó rất là nhiều luôn, uống trà sữa liên miên mà không mập. Qua đây năm đầu tiên mình cũng vẫn ăn bình thường, không có nhiều bằng Việt Nam bởi vì không có được vui, mình cũng phải tự lo tự này nọ hơn nên là không có ăn nhiều như Việt Nam. Năm đầu tiên cũng không có gì xảy ra. Năm thứ hai mình đã vượt ký lên 45 kg và mình nghĩ chắc không sao đâu, tại người mình đâu có mập được. Cho đến khoảng thời gian gần đây là mình đã vượt cái số mà mình tưởng tượng ra, đó chính là tầm 50. Bây giờ mình nghĩ là cũng phải tầm 55 kg rồi. Đấy là một con số kinh hoàng ám ảnh mình. Nên là các bạn gái mới qua đây hãy cẩn thận khi mà ăn, đừng có ý vào cái tại người của mình không thể mập được mà cứ ăn như vậy thì sau này sẽ hối hận. Mọi người đừng có thấy mình kể những cái khổ đó ra rồi lại không muốn qua Mỹ, đừng có nản như vậy. Tại vì trong cái khổ thì nó không có cái sướng. Nhờ những cái đó thì bây giờ mình cảm thấy mình rất là hài lòng với cuộc sống hiện tại của mình bây giờ. Nhờ những cái khó khăn đấy mà bây giờ mình cảm thấy mình tự lập hơn, mình biết được nhiều thứ hơn. Giống như bây giờ mình mà ở Việt Nam thật sự mà nói chắc mình không biết nấu ăn là gì, không biết chạy xe, không biết gì hết á. Nhưng mà nhờ qua đây mình biết thế nào là nấu ăn, thế nào là một cuộc sống tự lập không phụ thuộc ai. Nhờ vậy mình biết được những thông tin rất là hữu ích, rất là nhiều điều mà bây giờ mình phải cảm ơn những cái quá khứ khó khăn đấy đã giúp đỡ mình. Với cuộc sống như bây giờ thì mình cảm thấy thật sự hài lòng. Nên là mọi người, nếu mà có điều kiện có thể qua Mỹ du học thì hãy du học một lần rồi mọi người sẽ cảm nhận nó và yêu thích nó. Bye bye. Mọi người có thắc mắc hoặc là có những câu hỏi gì về du học sinh cũng như cuộc sống ở Mỹ bên này thì có thể comment trực tiếp ở dưới. Mình sẽ trả lời và giúp đỡ mọi người hết sức có thể. Đừng quên subscribe kênh của mình để đón xem những clip mới nhất về du học hoặc là về nước Mỹ thân thương nữa nha. Bye bye.